À, Phát Huy xin mến chào quý cô chú anh chị và các bạn. À, Nếu mà các anh chị gần đây trong vòng 1-2 ngày vừa rồi thôi thì các anh chị sẽ thấy rằng là một hiện tượng rất là nổi tiếng trong làng nhạc gọi là thể loại nhạc K-pop của Việt Nam. Một hiện tượng mà phải nói rằng là hầu như các bạn trẻ của Việt Nam, những người yêu mến nhất là ca sĩ Sơn Tùng MTV, và đương nhiên là còn các bạn khác nữa là các bạn đã thích dòng nhạc V-pop thì đang hóng một ca khúc rất là mới của ca sĩ này, đang đặt công chiếu trên YouTube vào ngày mùng 1 tháng 8 lúc 8 giờ tối, tức là 20 giờ tối tại Việt Nam, các anh chị. Ca khúc đó có tên là Hãy Trao Cho Nhau. Hãy trao hình như là ca khúc đó có tên là hãy trao cho anh, nhưng mà hãy trao cho nhau là em nhầm rồi các anh chị ha. Ca khúc Hãy Trao Cho Anh, phải nói rằng là đầu tiên thì là phải nói rằng là phải rất là phục cái cậu ca sĩ sinh năm 92 này các anh chị. Trong làng nhạc V-pop và hiện tượng online, theo Phát Huy thì anh ta là một trong những người là nổi đình nổi đám nhất trong thời buổi công nghệ số 4.0 này các anh chị. Sơn Tùng MTV ngoài có một cái gọi là cái style bên ngoài rất là thu hút giới trẻ, thì bên cạnh đó có một cái đội ngũ làm việc ekip rất là chuyên nghiệp các anh chị, rất là chuyên nghiệp, và đội ngũ này phải gọi là xứng tầm với gọi là những đội ngũ làm việc cho ca sĩ quốc tế. Đó là cái thứ nhất, đó là lý do thứ nhất vì sao mà có mặt xuất hiện của Snoop Dogg. Điểm lại nha các anh chị, điểm lại về ca sĩ nhạc rap rất nổi tiếng này. Ca sĩ này thì tuổi rất lớn rồi. Chào Việt Quay TV, chào Tòng Vĩ Vlog, chào chị Phan Đăng Lai nha, rồi chào Đăng TV. Thì không hiểu lý do vì sao mà nếu mà ca sĩ ở tại châu Á thì chỉ có được khoảng 2 ca sĩ có thể đang sánh vai cùng với anh này, ca sĩ rap này. Snoop Dogg là một trong những rapper nổi tiếng đầu tiên, ảnh là rapper trước tiên các anh chị ha. Nhưng sau này ảnh lại là phát triển ngoài cái việc ảnh rapper, ảnh cũng là trở thành ca sĩ. Nhưng mà theo Phú Huy nghĩ là ảnh là nhạc rap, ảnh hát về thể loại rap là chính ha. Rồi ảnh là một nhà sản xuất kiêm sáng tác luôn các anh chị. Cái này nó hơi giống Michael Jackson. Rồi kiêm sáng tác, kiêm nhà sản xuất, và cả hai cái luôn, kiêm đạo diễn luôn các anh chị. Nhà sản xuất nó khác nha, nhà sản xuất và đạo diễn nó hoàn toàn nó khác biệt hoàn toàn. Nhưng mà ảnh làm được các anh chị. Và đương nhiên ảnh có vô số các giải liên quan tới âm nhạc, trong đó có một chân giải mà khá đình đám, đó là America Music. Vậy thì tại sao anh này lại chịu làm việc với một tài năng trẻ của Việt Nam trong giới châu Á, trong khi đó là rất nhiều ca sĩ nổi tiếng ở khối châu Á các anh chị? Là cái thứ nhất. Cái thứ hai, rồi tiếp tục tại sao có một Maddie Beer lại xuất hiện trong cái ca khúc Hãy Trao Cho Anh? Đây là một cái vấn đề thứ hai này các anh chị. Vậy thì theo các anh chị dự đoán thử là vì sao những ca khúc đình đám kia cả 100 triệu view rồi mà không có ca sĩ hải ngoại? Vậy bây giờ tại sao ca khúc này lại trở nên quốc tế hóa? Thì với một cương vị
với một cái vai trò và một cái mà Phát Huy đang sở hữu, tức nghĩa là Phát Huy tham gia trong nền âm nhạc. Thì Phát Huy, theo Phát Huy nha, theo Phát Huy thôi, thì Phát Huy đoán rằng là thứ nhất, vì nếu mà trước khi mà Snoop Dogg có chấp nhận làm việc với Sơn Tùng, đội ngũ ở Sơn Tùng MTV hay không, thì đương nhiên Snoop Dogg phải nhìn qua cái lý lịch của anh này, chắc chắn là vậy. Và đương nhiên Snoop Dogg sẽ nhìn thấy được rằng là hiện tại anh này là một trong những anh đứng đầu rồi ở tại một cái nền âm nhạc châu Á, mà cái dòng nhạc này nó phù hợp, có thể Snoop Dogg có thể tham gia được. Chứ nếu mà ca sĩ Bolero mời, chắc chắn Snoop Dogg bó tay lệ dài các anh chị ha. Rồi cái thứ nhất. Cái thứ hai là vì phải nói rằng là nếu mà làm việc với những người mà tài năng động như Sơn Tùng MTV và cái đội ngũ mà nó chuyên nghiệp đến nỗi mà công nghệ PR của đội ngũ này, Phát Huy nói là đỉnh nhất hiện tại bây giờ ở tại Việt Nam trong cái môi trường âm nhạc các anh chị. Mình thấy rất là đỉnh, làm việc nó rất là chuyên nghiệp các anh chị. Nhìn cái cách style của họ làm việc trong những cái ekip quay phim, mặc dù là những cái trước kia có rất nhiều, mình nhìn cái cách họ quay phim nè, bố cục nè, dàn dựng nè, thì mặc dù là trước kia nghe nói là anh này phải bỏ ra tiền thuê rất là nhiều đội ngũ, nhưng mà trong ca khúc mới này có những điểm khác các anh chị, là tự Sơn Tùng MTV phát triển nó từ công cụ đạo cụ, vì vậy cho nên khiến có thể là khiến Snoop Dogg cảm thấy an tâm, và đương nhiên Snoop Dogg chỉ biết làm việc với một ekip thôi. Chứ nếu mà dàn dựng một series mà nó cũng cái gì cũng có một đội ngũ á, thì đương nhiên sẽ rất là khó nè. Dạ, họ chịu đầu tư lắm chị Phan Rang Lai. Cho nên đó là lý do vì sao mà Phát Huy nghĩ rằng là Snoop Dogg lại chấp nhận làm việc với Sơn Tùng MTV. Rồi, cái thứ nhất. Cái thứ hai là tại sao một cô ca sĩ trẻ là một hiện tượng của nước Mỹ vào lúc cô 12-13 tuổi cũng lại xuất hiện trong ca khúc của Sơn Tùng MTV. Ca khúc mới. Rõ ràng ở đây, nếu như vậy thì rõ ràng có ở đây là trong ca khúc này chắc chắn phải xuất hiện những ca từ là âm vực nhạc rơi vào những thể loại của cô ca sĩ này. Bởi vì bản thân cô ca sĩ này không thể theo dòng nhạc của theo dòng nhạc mà V-pop Việt Nam được. V-pop Việt Nam nó khác hoàn toàn với dòng nhạc pop của thế giới các anh chị ha. Lưu ý nha các anh chị, V-pop Việt Nam nó lai một tí đó, một dạng rock, một tí nhạc rock và một tí nhạc của ballad đó. Cho nên có gì đó nó nghe nó vừa mềm, nó nhịp điệu của nó không có nó không có giống cái nhạc thể loại pop của quốc tế các anh chị ha. Tại vì Phát Huy làm ở trong cái mảng này nên Phát Huy biết. Rồi đó là lý do vì sao mà nếu mà có sự xuất hiện của cô ta này thì dòng nhạc, cái bài hát này nó phải có những cái âm giai hoặc là ca từ mà cô ca sĩ này có thể tham gia được. Giờ mình chưa hình dung ra được là cô ca sĩ này đóng vai là như thế nào trong cái MV này, hay là anh rapper này sẽ chỉ có múa hay là hát với anh Sơn Tùng MTV. Nhưng theo cách mà cái banner cho thấy thì rõ ràng cái việc mà xuất hiện của ba người này thì theo Phát Huy dự đoán là trào lưu V-pop của Việt Nam đang bắt đầu dừng và thì Phát Huy nghĩ theo dòng nhạc mới hiện tại của Sơn Tùng, anh này đã rất hay, có những cái phối nhạc rất là hay, thì Phát Huy nghĩ rằng là sẽ có một dòng quay trở lại thời 80, thời 90 chứ, thập niên 90. Dòng nhạc này là nhạc hip hop. Hip hop là nó kết hợp giữa hip hop rồi rap và một
dòng nhạc gọi là reggae đó, nó lai một chút nhập pop đó, thì người ta gọi là hip hop đó. Dòng nhạc này quay trở lại cái thời mà 80 rất đình đám các anh chị. Và nếu mà ca khúc này, theo Pháp Huy nghĩ là nếu mà anh này tham gia nhảy ha và thể hiện thì cái dòng nhạc này nó phải cho anh ta cái gì đó rất là feel để anh ta có thể nhảy cái thể loại rap được các anh chị. Anh ta là một rapper mà nếu mà nhảy pop thì không ra gì hết. Cho nên nếu mà trong bài nhạc này có thể dự đoán rằng là cái style của bài nhạc này nó phải thể hiện kết hợp giữa một chút rap gọi là hip hop, mình gọi hip hop thể loại đó thì anh này mới có thể có đất để mà diễn, có đất để mà diễn được. Vậy cho nên thì không thể nào mà nếu mà Sơn Tùng mời anh ta tham gia trong cái ca khúc này mà lại thể loại nhạc V-pop của Việt Nam thì anh này đuối lắm. Không thể nhảy được các anh chị. Họa chân thì anh ta chỉ hát thôi, nhưng mà hát thì theo bác hội nghĩ anh này cũng không phải là có coi các cái ca khúc của anh ta đã hát rồi thì anh cũng hát theo dòng nhạc của anh nhảy, chứ anh không thể nào mà hát theo kiểu V-pop Việt Nam được. V-pop Việt Nam mình thấy dễ chứ mà khó hát lắm các anh chị. V-pop có nghĩa là V là viết tắt từ chữ Việt đó các anh chị, còn hip hop là cái thể loại style nhạc đó các anh chị. Thì V-pop Việt Nam nó kết cấu rất là nhiều cái mà nếu mà nó gần nó là dòng V-pop của châu Á các anh chị, nên những anh mà châu Mỹ mà vô mà hát châu Á cũng hơi bị khó. Cho nên đó là lý do vì sao mà Pháp Huy nghĩ rằng là từ cái công chiếu mà Sơn Tùng MTV đang cài đặt trên YouTube với ca khúc là hãy trao cho anh, với hai ca sĩ đình đám và rất là nổi tiếng của khối UK, Mỹ, các nước ngoài, mà lại làm việc với một ekip tại Việt Nam mình, khối châu Á. Nó phải có cái gì đó các anh chị, phải có một sự liên đới để cho họ đến là một chuyện, để cho họ phô diễn kết hợp nữa là một chuyện, chứ nếu mà họ đến với một cái bóng thì Pháp Huy nghĩ rằng là không thể đâu. Và cái việc mà làm đẩy PR của cái ca khúc này sẽ có vấn đề. Cho nên là Pháp Huy nghĩ rằng là cái dòng nhạc nó phải khác cho cả hai được luôn các anh chị, nghĩa là gọi là win-win đó các anh chị, nghĩa là họ tham gia được, họ cũng thể hiện được, mình mời được họ là một sự thắng lợi rồi chứng tỏ là hiện tại Việt Nam mình làm việc, những đội ngũ ekip Việt Nam mình trở nên chuyên nghiệp rồi các anh chị, họ xứng tầm với những ca khúc mang gọi là gì, ca khúc tổng hợp quốc tế các anh chị, không còn ở ao làng nữa. Thì để chúng ta sẽ nhìn thấy như vậy. Rồi chào anh Trung Hoàng Vlog nha. Rồi, đó là lý do vì sao mà Pháp Huy tin rằng là ca khúc này sẽ một trong những ca khúc rất hot, và đương nhiên sẽ là làm mới sau ca khúc này sẽ là những hiện tượng theo cao trào, theo một thể loại mới của nhạc, của ca khúc nhạc Việt Nam sẽ bắt đầu phát triển. Đó là quay lại, có thể là một dạng gọi là gì, renew của hip hop đó, thì trong đó sẽ có thể là hai ca sĩ này hát trong nhạc pop của các anh chị, một anh là rap và đương nhiên hát dạng hip hop là chính, thì đương nhiên việc mà kết hợp một ca sĩ trẻ chuyên về nhạc trị, về nhạc V-pop mà đi hát kết hợp với anh này thì điều đó chứng tỏ cho thấy là sẽ có những ca khúc, những giai điệu tương tự như vậy sẽ có rồi các anh chị cái đó là nói gì đi nữa thì kết lại một điều rằng là phải nói rất khen chàng trai trẻ Sơn Tùng. Anh ta quá tuyệt vời khi mà biết giao thoa cái nền nhạc Việt với cái nền nhạc của quốc tế. Thứ hai là phải chúc mừng anh vì anh đã có một đội ngũ ekip
làm việc rất chuyên nghiệp các anh chị, rất chuyên nghiệp. Mình coi các cái MV của anh ta đều cảm thấy rằng là hài lòng về cái cách bố cục, bố cục và hình ảnh ekip rất là tuyệt vời. Còn có một đâu đó thì có những cái dòng ca khúc có thì nó có thể là phù hợp với tuổi trẻ nhưng chưa phù hợp với cái tuổi của mình đó. Nhưng mà về cái cách mà mình thấy rằng là trong cái âm nhạc mà những gì mà Sơn Tùng NTP đóng góp là một trong những cái công rất lớn của giới ca sĩ trẻ ở Việt Nam mình. Đây là một tài năng trẻ mà phải công nhận rằng là anh ta đóng góp rất là nhiều cái sự thay đổi. Anh ta tạo ra cái hit rất là hay các anh chị và cũng là những công nghệ mà 4.0 mà anh ta đã ứng dụng rất lâu rồi, rất là tuyệt vời. Rồi, cảm ơn các anh chị đã theo dõi cái buổi livestream của Phát Huy chia sẻ về cái ca khúc hit mà có sự xuất hiện hai ca sĩ ngoại với một khuôn mặt khá quen thuộc và yêu mến, đó là ca sĩ Sơn Tùng MTP. Và đương nhiên cảm ơn các anh chị đã lắng nghe cái buổi chia sẻ của Phát Huy. Đây là cũng là, nhưng mà cái đây cũng là ý kiến riêng của Phát Huy, chưa chắc nó đúng với chuẩn bị ca khúc tới các anh chị ha. Nhưng cái đây theo phán đoán của Phát Huy, vì có những cái tình tiết mình nhìn thấy được khi mà xuất hiện những cái nhân vật như vậy thì không thể nào mà nó sẽ khác. Thì theo Phát Huy là dự đoán vậy. Còn không biết các anh chị sẽ đoán gì. Nếu các anh chị suy nghĩ gì về ca khúc này hay là cái thể loại này có phải là như Phát Huy đoán hay không, thì các anh chị có thể để lại lời comment ở phía dưới của cái video này ha. Rồi, hãy chia sẻ với Phát Huy về những gì các anh chị đang suy nghĩ cho ca khúc này nhé các anh chị. Cảm ơn các anh chị nhiều. Hẹn các anh chị trong video chia sẻ tiếp theo của Phát Huy trên kênh Hello Sài Gòn ha, cũng là kênh của Huy Sài Gòn. Ok, xin chào.